Nó làm gì vậy? Không có được hả? Mà làm gì đây? À, tôi sẽ kể một chuyện cho bạn nha. Sau đó bạn sẽ ngu lắm. Chuyện này là chuyện gì vậy? Hoa mai. Ngày xưa. Nhìn lên đi. Không có kể chuyện nếu mà không có nhìn lên đi. Nhìn lên. Ngày xưa có một gia đình nghèo. Có một người cha, một người mẹ và một người gái tên là Mai. Người cha là một thợ săn và đã huấn luyện con gái trở thành một chiến binh rất tài năng và dũng cảm. Một ngày, một con quái vật đến làm kinh hãi sợ hãi. Dân làng đặt tiền thưởng lên đầu nó. Người cha và Mai cùng nhau giết con quái vật. Vài năm sau, người cha già và yếu hơn mỗi ngày, nhưng Mai thì mạnh mẽ hơn. Trong khi nấu ăn một ngày, Mai gặp ông Táo. Ông Táo làm việc cực khổ cả ngày, nên cho ông ấy thư giãn. Đừng làm vậy, bé sẽ giết ông. Con xin lỗi, con chỉ muốn giúp ông thôi. Không sao đâu, ông biết bé thương ông nhưng bé không phải làm điều này. Đi lấy một cá chép cho ông. Con ngoan lắm. Cái ông Táo này giống như vợ trước của tôi. Ngày xưa để kể chuyện lại. Tiếp tục. Rồi một ngày, một con quái vật khác xuất hiện trong làng. Ba, mẹ, con đã quyết định rằng con sẽ chiến đấu với con quái vật. Nhưng ba già và yếu, không thể chiến đấu với con. Không sao, con đi một mình cũng được. Nó rất nguy hiểm. Thôi con ở nhà đi. Không, con phải làm điều này cho làng mình. Mẹ không muốn con bị thương. Ở nhà đi, ở đây an toàn. Con là người lớn rồi, con có thể tự chăm sóc bản thân. Không có gì mẹ nói sẽ thay đổi ý định của con. Hãy cẩn thận ở ngoài đó. Được rồi, mẹ đã may cho con một áo mới cho năm mới. Con nên mặc áo này. Đừng lo lắng, con mạnh mẽ và con sẽ thành công. Bố mẹ gì mà kỳ cục vậy? Nguy hiểm mà cho nó đi. Đừng có đi, mà con muốn đi. Ok. Anyways, tiếp tục. Mai đi đến tìm quái vật và chiến đấu. Mai giết con quái vật nhưng cũng chết luôn. She chết. Chết nhanh nói vậy. Trời ơi. Đọc đúng không? Ok. Tiếp tục. Con quái vật đã chết. Mai cũng chết. Anh đã nói nó đừng có đi mà nó không nghe. Tại sao anh không chặn nó lại? Con mình có thể còn sống. Anh, em là mẹ của nó. Em đã cảnh báo con đừng đi. Anh biết con gái chúng ta bướng bỉnh như thế nào mà. Tôi mới nói chuyện với Ngọc Hoàng đế và thuyết phục ông ấy cho Mai sống lại một lần nữa. Tạ ơn ông, có thật không? Điều đó sẽ rất là hay. Em nhớ con gái của mình rất là nhiều.
Tuy nhiên, tôi chỉ có thể cho Mai sống lại cho 9 ngày thôi. Ồ, ít thời gian quá. Không sao đâu, nếu mình được gặp lại Mai thì tốt rồi. Vào Tết, Mai trở lại và đi sau 9 ngày. Ba, mẹ, con trở lại rồi. Ba mẹ nhớ con rất nhiều. Con đang mặc chiếc áo mà mẹ may cho con, hoàn hảo cho Tết. Ta không thể tin rằng con đã giết con quái vật một mình. Ta nên có nhiều niềm tin hơn vào con. Con là một người phụ nữ mạnh mẽ. Vâng, con rất mạnh mẽ, con đã trưởng thành. Ta tự hào về con. Sau mấy năm qua, gia đình Mai qua đời hết nên Mai biến thành một cây. Hàng năm vào Tết, cây sẽ nổ những bông hoa màu vàng rất đẹp. Mấy người dân làng bắt đầu trồng cây này và đặt tên của nó là cây mai. Khi thời gian trôi qua, trang trí nhà với hoa mai trở thành một phong tục của người Việt Nam trong dịp Tết. Chuyện hay không? Vừa ngủ chưa? Trước khi ngủ, nói tôi về bạn học cái gì về cái chuyện này hay là cái văn hóa của Việt Nam? Wow. Wow, biết nữa hơn tôi rồi. Ok, đi ngủ đi. Tôi cần uống trà trước khi đi ngủ. Và tắt lửa. Cần tắt lửa. Không ngủ được hả? Tôi làm cái gì?